Hello, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của tôi. Chúc anh em có một ngày tốt lành. Mặc dù bây giờ là cuối ngày rồi nhưng tôi vẫn chúc anh em như vậy, hi hi. Video hôm nay sẽ là phần 2 hành trình leo lên Tier 1 của tôi. Tóm tắt lại phần 1 thì tôi đã vượt qua được Tier 3 với chuỗi 8 trận bất bại bao gồm 7 trận thắng và 1 trận hòa. Qua đó không chỉ đặt chân lên được Tier 2 mà còn vô địch luôn cả Tier 3. Với tâm thế vừa vô địch Tier 3, tôi rất tự tin rằng mình sẽ lên hủy diệt luôn cả Tier 2. Mặc dù biết rằng Tier 3 và Tier 2 có sự chênh lệch rõ rệt nhưng không vì thế mà tôi chùn bước. Thứ bây giờ có thể ngăn cản được con quỷ trong tôi chỉ có thể là nhà phát hành khóa tài khoản của tôi lại. Nhưng khóa thế điếu nào được khi tôi là con nặc chân chính chưa từng trải qua búp bẩn hay bung gì cả. Nên tóm lại là không ai có thể ngăn cản được tôi đâu. Tier 2 anh tới với các chú em đây chuẩn bị mang rổ ra mà đựng bóng nhé. Để chiến đấu sung sức nhất ở Tier 2, tôi dùng những chiến thuật và con người quen thuộc nhất của mình. Đó là sơ đồ 442 cùng những gương mặt rất quen thuộc với anh em trong những clip đã qua. Việc đặt chân tới một mức răng cao như vậy thì không nên có sự thử nghiệm hay là mạo hiểm ở đây. Cứ cái gì sở trường nhất thì mình đem vào thắng thì phải thắng oanh liệt, không được thắng bằng cách hèn hạ, còn thua thì phải thua trong thế thắng. Phải ngẩng cao đầu chứ không phải thua một cách bạc nhược. Đó là phương châm chơi bóng của tôi đã truyền đi truyền lại trong bao mùa giải qua, dù đội hình có yếu tới đâu thì gặp ai cũng phải chiến hết mình. Và vị bố đầu tiên trên mức Tier 2 của chúng ta đó chính là một người có biệt danh là BHB. Thôi chúng ta tạm hiểu là bại, tức là bạn này đá toàn hòa với thua, hí hí. Nói trêu anh em thế thôi, khứa này đang có chuỗi 4 trận thắng kia kìa. Và hiệp 1 bắt đầu, đội tôi là đội giao bóng trước và bảo vệ khung thành phía tay phải của anh em. Ban đầu bóng được luân chuyển ở phần sân nhà, sau đó Genic chuyển cho Tajemi, Đấng nhanh chóng nhìn thấy Sumo Dojok đang di chuyển và chuyển cho anh ta. Sau khi nhận bóng, Sumo Dojok lắc nhẹ người để vượt qua được hậu vệ đối phương, sau đó tung ra một cú sút rất nguy hiểm. Như vậy tỷ số đã là 1-0 cho anh Sian Onserta ngay phút thứ 5 của trận đấu. Quá nhanh và quá nguy hiểm anh em ạ. Lại tiếp tục là pha tấn công của đội tôi, lần này bóng được chuyển ra biên trong Minamino, anh ta liền chuyển lại cho Behic. Sau đó hậu vệ này có một pha chuyển xuống cho Sumo Dojok rất bất ngờ. Cầu thủ người Uzbekistan chuyền bóng vào cho Tajemi. Chỉ tiếc là trong pha tranh chấp bóng trên không đống đã không thắng được hậu vệ đội bạn. Tiếp tục là đội tôi ép sân, tại pha bóng này thì hậu vệ đội bạn có những pha sai lầm giúp cho Zenit có một cơ hội rất tốt để đối mặt với thủ môn. Và không có một sai lầm nào xảy ra thì số đã là 2-0 cho đội tôi. Xin phép không gọi bạn này là bố nữa mà được nhập bàn này là con có được không hả anh em, he he. Đùa với anh em vậy thôi chứ đây mới là phút 33 của trận đấu, chưa biết đâu được. Như vậy hiệp 1 kết thúc với lợi thế dẫn trước 2 bàn dành cho đội tôi. Trong hiệp 1 đội bạn gần như không có một pha bóng đáng chú ý nào, nhưng cho tới đầu hiệp 2 họ đã có một pha tấn công rất nguy hiểm và tỷ số đã được rút ngắn xuống còn 2-1. Không biết hiệp 2 họ bù cái gì mà mới đầu hiệp đã đá khiếp đến như vậy nhỉ? Khác hoàn toàn so với bộ mặt của hiệp 1 luôn. Lật mặt còn nhanh hơn cả người yêu cũ ấy, ha ha. Sau khi để thua bàn đầu tiên, chúng tôi đã dần lấy lại thế trận và ép sân đội bạn như hiệp 1. Ôi thứ ma quỷ gì đây khi chỉ hai cầu thủ là Minamino và Sumo Dojok đã khuấy tan hàng phòng ngự số đông của đội bạn. Chỉ tiếc là cú sút cuối cùng bóng lại chạm vào xà ngang và bay ra ngoài, không thì bây giờ tỷ số đã là 3-1. Chấm dứt trận đấu này. Tiếp tục lại là một pha bóng nguy hiểm. Khi nhận thấy có khoảng trống trước mặt, Sumo Dojok đã tung ra một cú sút từ ngoài vòng 16m50. Bóng đi căng nhưng mà chưa chính xác. Một pha dứt điểm vào biển quảng cáo chứ chưa vào lưới. Tỷ số vẫn là 2-1. Tới tận phút thứ 76 đội bạn mới có pha tấn công nguy hiểm tiếp theo. Lần này là Bezo đối mặt với thủ môn nhưng đã không giành chiến thắng được Zion. Và đội tôi phải chịu một cuộc phạt góc. Cuộc phạt góc sau đó thì không có gì nguy hiểm khi hậu vệ đội tôi đã làm chủ được tình hình. Ở phút thứ 80 của trận đấu, đội tôi có một pha tấn công nhanh. Bóng lại được dốc ra biên và sau đó là căng ngang vào cho Nakamura. Nhưng cú dứt điểm là hơi với nên đã bị thủ môn đội bạn ngăn cản lại một cách dễ dàng. Tới những giây phút cuối cùng hiệp 2 tưởng chừng như đội bạn có một pha tấn công nguy hiểm. Nhưng tôi đã nhầm khi đó chỉ là những lời trăn trối cuối cùng của bạn BHB. Như vậy khởi đầu cho Tier 2 là một chiến thắng 2-1. Quá là đẹp luôn, đầu xuôi thì đuôi lọt anh em ạ. Khéo của này đá một lượt là lên được Tier 1 luôn ấy chứ. Đến với trận đấu thứ 2 luôn thôi nào. Đội hình đội bạn nhìn khá là mạnh nhưng các cầu thủ đều chưa full chỉ số nên tôi không lo lắm. Nhưng cái quan trọng là họ cũng dùng sơ đồ 442, đều đang có chuỗi win toàn tập như đội tôi. Có nghĩa đây là bản sao của tôi, nhưng mà bản sao thì làm sao mà thắng được bản chính hả anh em, he he. Tôi chỉ mê ở đội bạn mỗi con hàng Son Heung-min chỉ số 84 mà tôi luôn mơ ước. Càng nhìn càng đau đớn anh em ơi. Trong hiệp 1 này đội tôi là đội giao bóng trước và vẫn như cách khởi động quen thuộc. Tôi luôn chuyển bóng ra biên bằng những đường chuyền ngắn nhanh và chính xác. Điểm đến cuối cùng ở biên là Minamino nhưng pha căng ngang vào của tiền vệ này là chưa tốt nên đã bị hậu vệ đội bạn cản lại. Trận này khá là cần sức cân tài khi đội tôi không được quyền ép sân như trận trước nữa nhưng vẫn có một số cơ hội nguy hiểm như ở phút thứ 23 này. Chỉ với Tajemi và Minamino đập nhả qua lại đã khiến hàng hậu vệ đội bạn không thể phòng ngự nổi. Nhưng cú dứt điểm của Minamino không đánh bại được thủ môn. Tỷ số vẫn là không đều.
Ngay sau đó đội tôi thực hiện của đá phạt góc. Người thực hiện là Sturgeon, anh ta căng ngang vào. Bên trong có Sumo Đồ giúp bật cao đánh đầu nhưng cú đánh đầu là quá hiền nên đã không đánh bại được thủ môn đội bạn. Nhưng chỉ ít phút sau đội bạn cũng có một pha tấn công biên rất là nguy hiểm. Nhìn lối đá tấn công biên này tôi thấy khá là giống bản thân mình nhưng ở một đội hình đẳng cấp hơn. May quá cú dứt điểm cuối cùng của Son Heung-min lại không đi vào lưới. Không thì có cho tiền tôi cũng không săn ông này nữa ha ha. Hiệp 1 đã khép lại với tỷ số là 0 đều và hiệp 2 bắt đầu. Có vẻ như đội bạn đang bị đứng nghiêm và rồi họ thoát trận luôn. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Một trận đấu đang rất hay và hấp dẫn. Nhưng có vẻ đội bạn biết rằng không thể thắng được đội tôi nên đã rời trận sớm. Đây là một tinh thần đáng là tuyên dương khi gặp đội tôi. Rất là đáng khen cho bạn này, hi hi, cảm ơn bạn rất nhiều. Chiến thắng thứ 2 đến rất là dễ dàng như rơi từ trên trời xuống vậy. Đội tôi đã không tốn một tí sức nào để giành được chiến thắng của trận này. Vì vậy tôi đã nhanh chóng tìm kiếm con mồi tiếp theo. Và con mồi lần này đến từ FC Hải Dương nhưng mà hình như giờ thành Hải Phòng rồi anh em nhỉ. Thôi thì đồng bào nhé, nhưng xin lỗi đồng bào là trận này có thân đến mấy thì tôi cũng phải win. Tôi sẽ không nương tay đâu. Ơi, phong độ 5 trận gần nhất của đội bạn cũng là 5 chiến thắng cặp cớm rồi chứ đồng bào gì nữa hả anh em, hu hu. Cơ hội đầu tiên của đội tôi đến từ cuộc phạt ở phút thứ 14. Sau một vài đường chuyền cơ bản bóng lại được đưa ra biên. Kubo chọc khe xuống cho Sakai, thấy được Zenit đang mang vào lưới từ tuyến 2. Thay vì căng ngang vào trong thì Sakai đã chuyển ra đúng đà băng vào của Zenit và anh ta tung ra một cú sút rất nhanh nhưng bóng lại đi trúng vào biển quảng cáo. Đội tôi tiếp tục gia tăng sức ép và lần này hậu vệ đội bạn đã mắc phải sai lầm để cho Nagatomo cướp được bóng. Anh ta liền chuyền vào cho Tajemi sau một pha hãm bóng bằng ngực đấng đã tung ra cú sút nhưng bóng đã đi chệch khỏi khung thành. Tỷ số vẫn là 0 đều, pha này đấng sút như vậy là chết em rồi. Ngay đầu hiệp 2 đội bạn đã có một pha đánh phủ đầu bằng một tình huống tấn công rất nguy hiểm nhưng người dứt điểm cuối cùng là Dembele đã không có một cú sút tốt. Vì vậy Zion dễ dàng làm chủ được trong pha bóng này. Cú sút này giống Dembele thì đúng hơn á. Sau khi đã ôm được bóng trong người, Zion liền ném bóng lên cho Minamino. Minamino thấy cánh phải khá là trống nên chuyền một đường bóng quá là ảo diệu để đổi cánh sang cho Kubo. Nhưng đường chuyền vào trong của Kubo lại không đẹp, qua đó bỏ lỡ đi cơ hội rất ngon ăn. Và qua pha bóng này tôi liền có một vài sự thay đổi người làm mới hàng công để tìm kiếm bàn thắng. Đội tôi thì chưa thấy cái mới đâu mà đội bạn đã có một bàn thắng mới rồi anh em ạ. Không thể hiểu nổi cái đội tôi đang làm cái gì nữa. Phòng ngự thì hớ hênh mà tấn công thì như con dao cùn vậy. Mấy trận trước đá sung lắm mà sao trận này đá ngu vậy. Anh em thấy hậu quả của việc tấn công nhiều mà không ghi bàn chưa? Nó không khác gì là tự thua cả. Ôi, lại đến pha bóng này. Ông Zenit làm cái gì đây khi có một pha phá bóng không tốt khiến cho các tiền đạo đội bạn thoải mái phối hợp và ghi bàn thắng nâng tỷ số lên là 2-0 ở phút thứ 84. Có lẽ trận đấu đã kết thúc ở đây rồi, khoảng cách 2 bàn là quá khó. Ở những phút cuối cùng của trận đấu đội tôi đã không tạo ra được thêm cơ hội nguy hiểm nào. Như vậy tỷ số là 2-0 nghiêng về đội bạn. Đây thất bại đầu tiên trên mức răng thai ở 2 này nhưng không sao cả, cơ hội vẫn còn rất nhiều. Không nản chí thì không có gì là không thể. 6 điểm sau 3 trận đấu mà vẫn còn 7 trận để thi đấu. Trong khi mức để lên thai ở 1 là 20 điểm. Vẫn rất là khả quan anh em ơi, cứ tự tin lên. Chúng ta cùng tìm kiếm ông bố tiếp theo nào. Nhìn bố này chén được anh em ơi. Với xét theo phong độ 5 trận gần đây thì họ toàn hòa như vậy, đội tôi đang hoàn toàn có lợi thế hơn về mặt phong độ. Cũng như nhìn đội hình đội bạn thì không thấy có gì khó ăn lắm, cứ thế mà phang thôi mấy khứa châu Á ơi. Đội bạn sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này. Do là đội hình yếu nên tôi thường lấy công làm thủ. Thay vì việc chủ động thủ thì tỷ lệ thua sẽ rất là cao. Nên việc lấy công làm thủ thì có thể thắng mà cũng có thể thua, nhưng ít nhất là vẫn có cơ hội hơn là tập trung thủ. Đó là lý do hầu như trận đấu nào mới vào trận tôi cũng sẽ dồn đội hình lên tấn công ép sân đối thủ, tìm bàn thắng trước giải tỏa áp lực. Điển hình là như trận này. Mới vào trận tôi ép sân đội bạn liên tục nhưng có vẻ hàng hậu vệ của họ chơi rất chắc chắn. Đội tôi liên tục chuyển bóng ra biên xong căng ngang vào nhưng không thể qua nổi hàng hậu vệ đội bạn. Cho tới phút thứ 13 hậu vệ đội bạn mắc sai lầm. Bóng quay trở lại với chân của Inu nhưng tiền vệ này lại đẩy bóng đi quá dài giúp cho thủ môn đội bạn băng ra kịp thời. Như vậy bàn thắng vẫn chưa được ghi cho anh Sian Onserta. Ở phút thứ 23 của trận đấu, hậu vệ đội bạn không cẩn thận để Inu cướp được bóng và chuyền sang cho Tajemi. Tajemi liền thả quả bóng rất nhanh xuống cho Minamino đang băng lên, tạo điều kiện cho anh đối mặt với thủ môn và tung ra một cú sút đẳng cấp, mở tỷ số cho anh Sian Onserta. Không giảm sức ép ở đó, đội tôi liên tục tấn công cho đến phút thứ 40 của trận đấu. Sau pha cất bóng không cẩn thận của thủ môn đội bạn, bóng ngay lập tức được luân chuyển xuống đáy biên cho Sumo Đồ giúp. Sau đó bóng lần lượt tới chân Kubo và điểm đến cuối cùng là Minamino. Một cú sút tung nóc lưới đội bạn. Tỷ số là 2-0 cho đội tôi, hủy diệt trận đấu ngay từ hiệp 1 he he. Sang đầu hiệp 2 có vẻ như đội bạn đã lấy lại được thế trận và có những pha tấn công rất nguy hiểm về phía khung thành của đội tôi. Nhưng thủ môn Zion đã chơi rất xuất sắc để cản phá. Sau đó đội tôi phải chịu một cuộc phạt góc nhưng cú đánh đầu của cầu thủ đội bạn lại đi đúng vị trí của Zion, nên không có gì nguy hiểm. Rồi tôi liền tổ chức một pha tấn công nhanh, bóng được phất lên từ vị trí của Zion và tới chân của Tajemi nhưng mà thủ môn đội bạn băng ra quá nhanh khiến cho Tajemi không thể dứt điểm được.
Tới phút thứ 65 của trận đấu đội bạn tiếp tục có một pha tấn công. What the fuck cái gì kia? Sao lại báo pin yếu lúc này? Và thôi rồi đội bạn có bàn thắng rút ngắn tỷ số xuống còn 1-2. Lúc đó tôi rất là buồn và tức giận. Tôi định ném cái điện thoại đi nhưng sợ điện thoại hỏng thì không có clip cho anh em xem. Nên tôi quyết định bình tĩnh lại và sẽ sửa sai bằng cách ghi thêm bàn thắng, chứ trận này mà thua là tôi tẩy chay iPhone luôn, hi hi. Như thường lệ, ngay sau đó ở khoảng phút từ 60 đến 70 của trận đấu tôi sẽ có hàng loạt những sự thay đổi người để gia tăng sức tấn công và phòng thủ cho đội bóng. Chỉ sau bàn thắng của đội bạn 10 phút, đến phút thứ 76 thủ môn đội bạn có pha phát bóng lên không tốt tạo điều kiện cho Vũ Lỗi và Tajemi phối hợp ghi bàn thắng nâng tỷ số lên là 3-1 ấn định chiến thắng cho đội tôi. Thực sự trận đấu này thủ môn đội bạn đã phạm phải rất nhiều sai lầm nên dẫn tới bàn thua, chứ đội bạn đá không hề yếu. Đây cũng là một pha bóng điển hình cho sai lầm của thủ môn đội bạn. Khi thay vì phá bóng mạnh lên thì anh ta chuyển cho hậu vệ của đội mình đang trong thế bị tiền đạo đội tôi ép, dẫn đến tí nữa thì bị nhận bàn thua thứ tư. Nếu bạn có xem clip này thì nên suy nghĩ về việc thay thủ môn đi nhé, hi hi. Đến phút thứ 88 của trận đấu đội bạn có pha phối hợp rất ăn ý và Lukaku có một pha xử lý tình huống rất tốt, nhưng cú dứt điểm thì lại không thể đánh bại được thủ môn Giant. Tôi bảo rồi đội bạn đá tốt mà chỉ là thủ môn hơi báo thôi. Sau đó là của phạt góc và tỷ số đã được rút ngắn là 3-2. Người ghi bàn lại chính là Kim Min-jae, thủ quân của đội tuyển châu Á khứa này. Ba phải lắm anh em ạ. Khéo trận sau tôi cho lên băng ghế dự bị thôi, sợ bị phản lắm, ha ha. Bàn thắng vừa rồi cũng chỉ giúp cho đội bạn lấy lại được tinh thần để đá trận sau thôi, chứ không thể xoay chuyển được kết quả của trận đấu. Như vậy đội tôi đã giành được chiến thắng 3-2 đầy nghẹt thở. Nhìn qua thông số thì hai đội gần như là tương đồng nhau, không có gì để chê cho trận đấu này. Như vậy qua 4 trận đội tôi đã giành được 3 chiến thắng và 1 trận thua, có 9 điểm trong tay và còn 6 trận chưa đá, thai ở 1 đã rất gần rồi. Cố lên nào! Đối thủ tiếp theo của tôi chính là The Blue. Hình như đây là cách gọi của đội tuyển Chelsea đúng không anh em? Nếu như tôi đăng clip vào ngày hôm nay thì là đội tuyển Chelsea đã vô địch giải FIFA. FIFA Club Cup. Xong tiện đây thì tôi chúc mừng những anh em là fan của Chelsea nhá, và cũng chia buồn với những anh em theo phở Sài Gòn. Phở này còn bịp hơn cả Úc bịp anh em ạ. Đội hình này là đội hình phun chỉ số lên việc tôi ép sân đầu trận là điều gần như không thể. Và như thế đồng nghĩa với việc tôi bị đội bạn ép sân lại. Đây là tình huống cảnh báo đầu tiên của đội bạn dành cho tôi. Thật may khi bóng không vào lưới. Tới phút thứ 17 của trận đấu, nhờ vào thể hình và tốc độ cặp siêu tiền đạo cô gái Hà Lan và Ninja Rùa đã phối hợp với nhau tạo ra một bàn thắng rất đơn giản cho đội bạn. Như vậy đội tôi đã bị thua mất 1 bàn rồi anh em ạ. Nhìn lại pha bóng này thì một pha sai lầm khá lớn khi tôi gọi thủ môn ra từ rất sớm khiến cho thủ môn bị lao ra khỏi vòng 16m50 và không thể dùng tay để bắt bóng, mà phải chơi bằng chân tạo điều kiện quá tốt cho Mbappé ghi bàn. Cần phải vực dậy lại tinh thần ngay anh em ơi. Sau đó đội tôi cũng đã dồn đội hình lên tấn công nhằm tìm kiếm bàn gỡ, nhưng chưa có một pha bóng nào nguy hiểm thì đã bị đội bạn phản công. Và lần này người thực hiện cú sút là Haaland, nhưng may quả bóng đã đi trúng vào biển quảng cáo. Ngay sau đó thủ môn Giant đã có một pha báo đội khi chuyền bóng vào chân cho Mbappé. Chỉ có may mắn với cứu được đội tôi pha này. Cảm thấy rằng hậu vệ đang chơi không chắc chắn, nên tôi đã chuyển về chiến thuật 4-1-2-1-2, kéo một tiền vệ chơi thấp xuống để nhằm hỗ trợ cho tuyến trung vệ. Sau đó thay Ilu bằng Zenit để tăng cường hàng phòng ngự, chứ không để thể này khéo phải thua thêm mấy bàn nữa. Như vậy tôi đã trải qua hiệp 1 đầy ám ảnh khi phải chịu trận trước đội bạn. May mà chỉ thua có 1 bàn thôi, chứ đội bạn mà tận dụng tốt cơ hội chắc phải thua 2-3 bàn rồi. Giờ nghỉ giữa hiệp rất là đáng quý. Đội tôi đã bàn lại chiến thuật, sau đó đầu hiệp 2 đội tôi đã có những giây phút ép sân đội bạn. Nhưng những pha bóng cuối thì lại không được như ý muốn, dẫn tới việc các cơ hội đều bị trôi qua một cách đầy đáng tiếc. Tới phút 70 của trận đấu lại tiếp tục là Mbappé và Haaland phối hợp với nhau, khiến cho hàng thủ của tôi trở lên điên dại. Cú sút rất quyết đoán của Haaland đã giúp đội bạn vượt lên dẫn trước 2 bàn. Kèo này toang thật rồi ông giáo ạ. Toang thật rồi nuôi em. Hết cách rồi, tôi đành thay người vào để cầu may, chứ tầm này kỹ năng hay chiến thuật thì cũng bỏ vào sọt rác thôi. Rồi cái thứ ma quỷ gì đây? Mbappé nó là con gì ấy chứ không phải con người nữa rồi anh em ạ. Gì mà một mình nó lu hết hàng hậu vệ của tôi và tung ra cú dứt điểm không thể nào cản phá được. Tỷ số là 3-0 cho đội bạn, đồng thời chấm dứt mọi hy vọng của tôi ở phút thứ 86 của trận đấu. Trận thua 3-0 này cũng khiến cho tầm vé lên chơi Tier 1 của tôi càng xa vời. Nếu như 5 trận còn lại mà không đá cẩn thận thì khéo lại còn rơi xuống Tier 3 ấy chứ. Như vậy ở Tier 2 tôi đã xác định được 2 vị bố bởi vì đã thua 2 trận, hi hi. Đối thủ tiếp theo của tôi là một đội hình cũng khá là mạnh, nhưng các cầu thủ đều chưa full chỉ số nên tôi cũng không ngại lắm. Và phong độ ở trận gần nhất của cả hai đội đều là thua. Vì vậy tôi đánh giá đây là một trận đấu khá cân bằng. Ngay phút thứ 4 đội bạn có một pha tấn công biên. Người cắt bóng vào là Modric nhưng đã không thể qua được hậu vệ đội tôi. Sau đó bóng bật ra tuyến 2, Jonji đã rất nhanh chân kiểm soát bóng và tung ra cú sút ngay. Bóng đi đúng vị trí thủ môn nhưng lực sút rất là căng. Tỷ số đã được mở 1-0 cho đội bạn. Ngay sau đó đội tôi trở về giữa sân và thực hiện một tình huống giao bóng như thường lệ, bóng nhanh chóng được đưa ra biên. Sakai chọc khe xuống cho Stegen. Thấy Sumodo rốt bên trong khá thoáng. Stegen liền căng ngang vào nhưng cầu thủ người Uzbekistan đã không thắng được thủ môn đội bạn.
Sau đó đội tôi được hưởng một cuộc phạt góc. Sau Tây Dường là người thực hiện, Yoshida ở bên trong bật cao lên đánh đầu nhưng không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Không dừng lại sức ép ở đó, tôi tiếp tục tấn công biên. Lần này người dốc bóng xuống là Tajemi, sau đó anh ta chuyền vào cho Sumo Đồ Dốc. Trong thể đối mặt với thủ môn, Sumo Đồ Dốc lần thứ 2 thất bại. Đã đang thua mà các cơ hội bị phung phí thế này thì thực sự rất là đáng tiếc. Đây là một tình huống ném biên bóng được luân chuyển giữa các hậu vệ như Sakai và Kim Min Jae. Sau đó lại được đưa ra biên cho Sở Tây Dường, anh ta liền cất bóng vào trong. Tajemi bật cao lên đánh đầu nhưng bóng lại đi trúng vào xà ngang. Các cơ hội thì liên tục bị phung phí, giờ lại còn đen nữa chứ. Thế này thì xứng đáng thua anh em ạ. Ngay sau đó đội bạn thực hiện một pha phản công nhanh. Tình huống được đưa về là 3-1. Tôi nhìn thoáng qua hình như lại là cặp tiền đạo gieo rắc nỗi sầu cho đội tôi, đó là Mbappe và Haaland. Nhưng lần này Zion đã làm chủ tốt vòng cấm. Tỷ số vẫn là 1-0 cho đội bạn. Vẫn còn cả một hiệp 2 ở phía trước, chưa thể nào nản chí lúc này được. Tôi phải kêu gọi sức mạnh tình bạn thôi, ha ha. Sang đầu hiệp 2 đội bạn có một pha tấn công. Bóng được phát động từ vị trí của thủ môn, sau đó chuyển qua cánh cho Mbappe và điểm đến cuối cùng là cô gái Hà Lan. Lần này thì không có ai có thể cứu được tôi nữa rồi, thì số là 2-0 ở phút thứ 55 của trận đấu. Chiến đấu với một tinh thần rệu rã rồi tôi đã phải nhận bàn thua thứ 3. Người ghi bàn tiếp tục là Hà Lan. Đây là trận thua thứ 2 liên tiếp của đội tôi ở Tier 2 và cũng là trận thua thứ 3 của mùa giải. Nhìn chung tôi còn 4 lượt trận nữa mà cần tới 11 điểm để lên được Tier 1. Như vậy giờ chỉ cần một trận hòa nữa thôi là tôi sẽ hết cơ hội để lên chơi ở sân chơi cao nhất của giải đấu cấp online. Có lẽ nào cánh cửa đã dần khép lại với tụi tôi không? Giờ mỗi trận đấu sẽ là trận sinh tử của tôi và người đầu tiên mà tôi cần phải bước qua trong cuộc chiến sinh tử này là một người cầm cho mình đội hình có cả huyền thoại. Thế này thì có mà trời thắng anh em ạ. Đội bạn sẽ là đội giao bóng trước ở trong hiệp 1 này. Ngay sau pha giao bóng, hậu vệ đội bạn đã mắc sai lầm để cho Sumo Đồ Dốc cướp được bóng và chuyền vào cho Tajemi, nhưng cú sút của Tajemi là không tốt. Phút thứ 11 của trận đấu, đội tôi tiếp tục có một pha tấn công. Lần này người chuyền là Kubo, một đường chuyền rất đẳng cấp, bóng tới chân của Tajemi. Nhưng kết quả đã khác, Tajemi có một cú sút rất tốt đánh bại thủ môn đội bạn. Tỷ số là 1-0 cho anh Sian Onserta ở phút thứ 13. Nhưng cái thứ quái quỷ gì đang xảy ra ở phút thứ 36 đây? Cầu thủ đội bạn có một pha sút xa đẳng cấp, bóng ghim thẳng vào góc cao của khung thành khiến thủ môn bó tay gỡ hòa 1-1. Cả trận họ không tấn công pha nào nhưng chỉ cần một pha tấn công như này thì đã có bàn thắng. Đội tôi cần phải xem lại cách tận dụng cơ hội của mình ngay lập tức. Nhưng ngay sau đó là pha giao bóng, Kubo lập tức có đường chuyền đỉnh cao xuống cho Inu. Nhưng tiếc là cú sút của Inu không tốt. Phải chăng Inu bình tĩnh hơn chuyển sang cho Tajemi thì có lẽ bàn thắng đã tới với đội tôi. Một sự vội vàng đến khó hiểu của cầu thủ này. Sang tới hiệp 2 của trận đấu, lần này đội tôi đã không tấn công biên mà tấn công thẳng vào trung lộ của đội bạn. Tajemi thoát đi rất nhanh đối mặt với thủ môn nhưng anh ta không sút mà chuyển sang cho Inu. Một lần nữa Inu thể hiện sự vô duyên của mình. Khi trong thể đối mặt với thủ môn, anh ta lại tung ra cú sút rất đơn giản. Tỷ số vẫn là 1-1. Rồi tấn công nhiều không ghi được bàn là tự thua đâu có sai. Khi sau đó 10 phút đội bạn đã có một pha phối hợp đẳng cấp và người kết thúc là Vinicius. Một cú sút tung nóc lưới, đội tôi nâng tỷ số lên 2-1 cho đối thủ. Tôi lại tiếp tục thực hiện những quyền thay đổi người để cải thiện khả năng tấn công của đội. Nhưng chưa ổn định được đội hình thì đội tôi đã bị đội bạn dội cho thêm một gáo nước lạnh ở phút thứ 79 của trận đấu. Tỷ số là 3-1, người ghi bàn là Mbappe. Cơ hội gần như là khép lại. Cánh cửa lên Tier 1 của mùa giải năm nay đã quá xa vời rồi. Cuối cùng mỗi đội ghi thêm được một bàn, trận đấu kết thúc với tỷ số là 4-2. Trận thua đầy cay nghiệt khi đội tôi là đội có nhiều cơ hội hơn nhưng đã không tận dụng được. Trong khi tỷ lệ chuyển hóa bàn thắng của đội bạn là 100%, nhìn mà thèm anh em ạ. Bây giờ thì cơ hội lên Tier 1 đã chấm dứt. Nhiệm vụ tôi cần làm bây giờ đó chính là ở lại được sân chơi Tier 2. Mục tiêu là 5 điểm nữa cho 3 trận đấu còn lại. Tôi cần làm công tác tư tưởng cho các cầu thủ ngay, chứ với đà phong độ này thì xuống Tier 3 là cái chắc. Vì vậy tôi đã thưởng nóng cho các cầu thủ mỗi người vài tỏi để đi ăn chơi, mong là các cầu thủ có thể đá tốt hơn ở trận sau. Trận đấu tiếp theo tôi gặp một đội hình có tên là The Gym FC. Nhìn thoáng qua thì tôi thấy đội hình này không khó đá và phong độ hiện tại của họ chỉ khá hơn một chút khi họ có những trận hòa. Nhưng một khi đã dồn vào thế đường cùng thì đội hình châu Á sẽ khác lắm anh em ạ. Trong hiệp 1 này đội tôi là đội giao bóng trước. Tôi liền thực hiện bài đánh một bàn của mình. Lần này tôi cho Vũ lỗi vào sân đá chính và anh ta đã có một đường chuyền rất hay cho Tajemi. Đứng đối mặt với thủ môn nhưng đã không đánh bại được anh ta. Sau đó đội tôi được thực hiện một cuộc phạt góc. Người đánh đầu là Yoshida, bóng đã trượt qua xà ngang khung thành trong gang tấc. Cảnh này thật quen thuộc, lại quay về cái thói phung phí cơ hội rồi đấy.
Hai đội đã ăn miếng trả miếng khi ngay sau đó đội bạn cũng có một pha rất nguy hiểm. Người thực hiện cú sút là cô gái Hà Lan nhưng bóng đi không chính xác. Lại là Thánh Haaland và Mbappé. Tôi ngán hai bố này lắm rồi nha. Sang tới phút thứ 62 đội bạn có một pha tấn công. Người dẫn bóng là Neymar và bằng kỹ thuật vốn có của mình Neymar đã khuấy đảo hàng phòng ngự và buộc hậu vệ của tôi phải phạm lỗi, chịu một quả phạt đền. Người thực hiện cuộc phạt đền này cho đội bạn là Haaland. Anh ta có một cú sút rất căng sang bên tay phải nhưng đã bị thủ môn Ryan cản phá lại và chỉ phải chịu thêm một cuộc phạt góc. Quá may mắn luôn. Cuộc phạt góc ngay sau đó Rudiger đã bật cao lên để đánh đầu nhưng bóng lại trượt qua cột dọc. Như vậy tổng hợp lại trận đấu từ đầu đến giờ thì cả hai đội đều có những pha phung phí cơ hội gần như là 10-10. Ở phút thứ 75 của trận đấu đội tôi có một pha tấn công. Lần này tôi lại tiếp tục yêu cầu các cầu thủ tấn công trung lộ và đã có hiệu quả khi Hoàng Hy Chan đối mặt với thủ môn và tung ra cú sút của mình. Nhưng bóng lại đập vào xà ngang nảy ra. May mà Zenit băng vào kịp thời để đưa bóng vào lưới ghi bàn mở tỷ số cho anh Sian Onstar ở phút thứ 77. Chúng ta đã chạm được một tay tới chiến thắng rồi. Tiếp tục phút thứ 82 của trận đấu đội tôi được thực hiện một quả đá phạt ở phần giữa sân. Nếu các bạn đã xem nhiều video của tôi thì gần như đây là cách đá phạt sở trường khi bóng sẽ được chuyển ra biên sau đó căng ngang vào trong cho các tiền đạo hay tiền vệ công. Chỉ tiếc trong pha bóng này Tajemi đã sút bóng chạm xà ngang bay ra ngoài. Trận này cả hai đội quá đen anh em ạ. Trận đấu thực sự được đẩy lên cao trào ở những phút cuối khi Haaland có cơ hội gỡ hòa một đều, nhưng đã bị thủ môn Ryan xuất sắc cản phá được và đội tôi chỉ phải chịu một cuộc phạt góc. Tôi nín thở chờ kết quả của cuộc phạt góc này. May quả bóng đã được phá ra, như vậy đội tôi đã giành chiến thắng với tỷ số tối thiểu là 1-0. Cầu thủ xuất sắc nhất trận đấu này lại là thủ môn Ryan ha ha. Nhưng không sao, thắng là được rồi anh em ạ. Như vậy tôi đã có 12 điểm và còn 2 trận nữa chưa thi đấu. Vậy để bảo toàn mức răng này tôi cần 2 điểm cho 2 trận. Khả quan đấy chứ anh em nhỉ? Nếu như thắng trận tới này thì chắc chắn tôi đã được ở lại Tier 2 nhưng hòa hoặc thua thì phải đá thêm một trận nữa để quyết định. Người ta có câu đi đêm nằm có ngày gặp ma. Và cũng như không muốn cho người xem phải thở bằng máy thở nên tôi quyết định all in trận này phải thắng được luôn. Anh em thấy có ai chiều anh em như tôi không hi hi? Đã lộ diện đối thủ trong trận đấu gần như là sinh tử của tôi. Đội bạn có Messi, Yamal và hàng loạt các hào thủ khác. Nhưng tôi không sợ, đã đi tới đây rồi thì cỏ lúa bằng nhau, ai sợ thì đi về. Đứng ở dưới nhảy mạnh lên. Ai sợ thì đi về. Phòng các Ngay phút thứ 6 của trận đấu Minamino có đường truyền chọc khe súng cho Vũ Lỗi. Vũ Lỗi đối mặt với thủ môn nhưng lại là sự vô duyên đến từ các tiền đạo của đội tôi. Khi cú sút bị thủ môn đội bạn cản phá lại một cách dễ dàng. Tới phút thứ 20 của trận đấu đội tôi phải chịu một quả đá phạt ngay trước vòng 16m50. Người thực hiện là Messi. May quá hôm nay Messi đã bị Lukaku nhập hay sao khi cú đá phạt không qua nổi hàng rào. Như vậy cơ hội của đội bạn đã trôi qua sau cú sút ở tuyến 2 không tốt của Bellingham. Với quyết tâm cao độ, đội tôi tạo ra một sức ép liên tục và không ngừng khiến cho đội bạn chỉ biết có cụm về phòng ngự. Chỉ tiếc là những cú dứt điểm cuối cùng lại không thể tạo ra bàn thắng. Và rồi những sức ép cũng đã khiến cho tài năng trẻ Yamal để mất bóng ở một tình huống rất nhạy cảm. Bóng được chuyển xuống cho Tajemi. Trong tư thế đối mặt với thủ môn đấng đã một lần nữa đứng dậy cứu tôi khi có một cú sút rất là quyết đoán ghi bàn mở tỷ số cho anh Sian. Mãi sang tới phút thứ 60 của hiệp 2 đội tôi mới tạo ra thêm một cơ hội nữa. Khi Minamino truyền vào cho Tajemi, không rõ của này đấng sút hay truyền nữa mà trong tình huống rất là nửa vời. Tôi cũng không hiểu ý của đấng là như thế nào. Giờ đấng quay ra lừa cả đồng đội thế này thì kinh rồi ha ha. thằng chó. Mày lừa bố mày. Sau đó không lâu đội tôi tiếp tục có một pha tấn công. Lần này hướng tấn công là ở bên phải. Bóng được truyền xuống cho Hoàng Hy Chan. Anh ta liền cất bóng vào trong bê hích bật cao lên đánh đầu và đã đánh bại được thủ môn đội bạn. Nhưng không thể thắng được hậu vệ. Một tình huống rất đáng tiếc. Nhưng sau đó cơ hội vẫn còn và Zenit tung ra cú sút của mình từ ngoài vòng 16m50. Một tình huống khá là hài hước khi bóng đập vào xà ngang bay ra nhưng lại đập tiếp vào đầu thủ môn đội bạn bay vào lưới. Đây sẽ được coi như là một tình huống phản lưới nhà đầy hài hước của trận đấu. Sau khi có bàn thắng thứ hai, đội tôi tiếp đà hưng phấn dồn ép đối thủ về phần sân nhà, nhưng kết thúc trận đấu mà không có thêm bàn thắng nào được ghi. Như vậy tỷ số được ấn định là 2-0 cho anh Sian Onstar. Kết quả này đồng nghĩa với việc đội tôi đã bảo vệ được tấm vé ở Tier 2. Thực sự lần đầu tiên nên chơi ở Tier 2 tôi đã bị ngợp. Thắng được 2 trận đầu cứ ngỡ mùa xuân về nhưng những trận sau là một chuỗi trận bết bát nhất mà tôi từng đá ở giải đấu online này. Thôi không sao, thua kèo này ta bày kèo khác. Tôi sẽ tiếp tục một mùa giải nữa ở Tier 2. Như đã hứa tôi sẽ cố gắng lên được Tier 1 với đội hình châu Á này cho anh em xem. Bước vào mùa giải Tier 2 thứ hai trong sự nghiệp thi đấu online của tôi, thì lần này còn tệ hơn cả lần trước khi trải qua 5 trận đấu tôi chỉ giành được 7 điểm với 2 chiến thắng, 1 trận hòa và 2 trận thua. Trong đó có những trận thua nên tới cách biệt 5-6 bàn bởi vì đội bạn có gần như là đội hình toàn các huyền thoại phun chỉ số nên không có cách nào có thể chống trả lại được.
Bây giờ giải đấu đã bước vào giai đoạn nước rút khi chỉ còn 5 trận đấu nữa là kết thúc mà tôi đang có 7 điểm. Tức là 5 trận còn lại tôi cần ít nhất là 4 chiến thắng và 1 trận hòa thì mới có thể lên được Tier 1. Chỉ cần có một sai sót nào xảy ra thì tôi ở lại Tier 2 hoặc xuống Tier 3. Đó là những mục tiêu mà tôi không hề đặt ra và Tier 1 mới là thứ tôi hướng tới. Vậy thì chiến hết mình thôi nào các tình yêu ơi. Và đối thủ tiếp theo của tôi có tên là Sushi. Đội hình cũng gần như là full chỉ số. Không ấy mình thoát trận được không chứ nhìn nấy quá anh em ạ. Ngay nửa đầu hiệp 1 tôi đã có một lời cảnh tỉnh cho đội bạn khi pha sút xa từ ngoài vòng cấm của Vũ Lỗi rất tốt. Chỉ tiếc rằng bóng đi trượt khung thành trong gang tấc. Yếu đội hình chứ không có yếu tinh thần chiến đấu đâu đó nha bạn kia. Khiếp sợ đi là vừa. Sợ quá, phải ban nó thôi. Sợ quá. Nhưng ngay sau đó đội bạn đã cho tôi biết thế nào là khiếp sợ. Khi lại là Haaland truyền vào cho Son Heung-min và trong tình huống này có lẽ Son bên bạn đã bán độ nên mới không ghi bàn, đúng là người con xa xứ có khác. Quá tuyệt vời. Zipek cho Son Heung-min ha ha. Đây lại là một trận đấu nặng về tính kiểm soát nữa. Khi mãi tới phút thứ 67 thì mới có một cơ hội nguy hiểm nữa được tạo ra. Và người có được cơ hội đó là Vũ Lỗi đội tôi. Khi anh ta có một pha sút bóng tuy nhẹ nhưng tinh tế, đủ để đánh bại thủ môn của đội bạn, mở tỷ số cho anh Sian Onstata. Ngay sau đó tôi có những sự thay đổi người vừa để bảo toàn tỷ số cũng như là có những pha phản công nhanh khi chắc chắn rằng đối thủ sẽ dồn lên tấn công ở những phút còn lại của trận đấu. Ngay sau bàn mở tỷ số thì đội bạn cũng có câu trả lời khi Vini một mình một bóng lao về phía khung thành của tôi. May là Zion đã băng ra cản phá kịp thời nhưng hậu vệ lại báo khi một pha phá bóng không dứt khoát đã giúp cho Vini cấp lại bóng và ghi bàn khi thủ môn Zion đã không còn trong khung thành. Đúng là các báo thủ có khác và chính vì pha sai lầm đó mà trận đấu đã kết thúc với tỷ số 1-1. Một trận hòa quả đáng tiếc trong một pha sai lầm dường như là không tưởng. Bởi vì đây là một sai lầm quá sơ đẳng của một hậu vệ đẳng cấp châu Á. Thôi không sao, chuyện cũng qua rồi, giờ cố gắng hướng về tương lai thôi anh em nhỉ. Như vậy qua trận đấu vừa rồi tôi chỉ tích góp được thêm 1 điểm cho bản thân. Đồng nghĩa với việc nếu muốn lên được Tier 1 thì 4 trận còn lại tôi phải giành chiến thắng cả 4. Nhiệm vụ lúc này là quá khó khăn. Chiến hết mình thôi chứ biết sao giờ. Ôi giời, lần này là gặp ông cố nội rồi chứ không phải gặp ông bố nữa anh em ạ, thế này thì có thắng bằng mắt à. Rồi xong bảo ông cố nội thì không ai tin chứ từ đầu trận đến giờ tôi không có bóng chơi luôn. Phút thứ 14 của trận đấu Mbappé tung ra cú sút quyết đoán, bóng ghim thẳng vào góc cao của khung thành mở tỷ số cho đội bạn. Sau khi bị thủng lưới bàn đầu tiên tôi yêu cầu các cầu thủ dồn lên tấn công vì nếu trận này không tấn công thì chắc chắn sẽ thua nên lấy công bù thủ là cách tốt nhất. Và rồi kết quả cũng đã được đền đáp khi Zenit căng ngang vào trong cho Vũ Lỗi ghi bàn gỡ hòa 1-1 ở phút thứ 36 của trận đấu. Chỉ sau bàn thắng của tôi được 5 phút thì đội bạn cũng ra lời cảnh cáo sau những pha phối hợp dính như keo và người dứt điểm là Kevin De Bruyne. May mà bóng đi chệch khỏi khung thành. Kết thúc hiệp 1 với tỷ số là 1-1. Qua hiệp 2 của trận đấu đội tôi tiếp tục bị đội bạn dồn ép không nên nổi bóng luôn. Và đây là một tình huống tấn công tiêu biểu trong trận đấu này của đội tôi. Chỉ tiếc là cú sút của Vũ Lỗi lần này đã không đánh bại được thủ môn đội bạn. Sau đó không hiểu bằng một cách thần kỳ nào đội tôi đã chơi tốt hơn và ép sân đội bạn. Chỉ tiếc là việc tận dụng cơ hội để ghi bàn vẫn là một thứ gì đó xa xỉ với đội tuyển châu Á này. Vào đây gần như là những giây phút thăng hoa nhất của đội tôi khi đã dồn ép được đội bạn có cụm về phòng ngự. Các bạn có thể tự chiêm ngưỡng những khoảnh khắc kỳ diệu này chứ. Nếu như biệt danh tôi dành cho đội này là ông cố nội thì thế trận của giờ phút này là cháu đang đánh tan tác ông cố nội ha ha. Và trước sức ép liên tục như vậy đội bạn đã không thể chống đỡ được. Phút thứ 81 Tajemi tung ra một cú sút gần như định đoạt cả trận đấu. Tỷ số được nâng lên là 2-1 cho anh Sian. Chơi đến hàng nghìn trận đấu rồi nhưng cứ đến những phút cuối là các hậu vệ của đội tôi lại bị tâm lý và có những pha xử lý không tốt. Điển hình là pha bóng này, may mà cú sút của tiền đạo đội bạn đã không đánh bại được thủ môn Zion. Sau đó là cú phạt góc cũng tương tự khi cú sút bóng nó đi ra ngoài. Và chúng tôi đã thành công trong việc bảo toàn chiến thắng 2-1 trước ông cố nội. Chiến thắng này sẽ là bước đạt thuận lợi trên con đường tiến tới Tier 1. Jesser, có lẽ lần này tôi chỉ phải gặp bố thôi anh em ạ, chứ không phải gặp ông cố nội nữa. Nhưng có thắng được hay không thì tôi chưa biết ha ha. Rồi xong bố này còn khiếp hơn cả ông nội khi mới phút thứ 12 của trận đấu. Tiền đạo đội bạn trong một thế không ai kèm đã dốc bóng xuống đối mặt với thủ môn và tung cú sút không thể nào cản phá nổi. Tỷ số là 1-0 cho đối thủ. Sau đó đội tôi cũng có một vài tình huống tấn công nhưng bất thành trước hàng phòng ngự chắc chắn của đội bạn.
Như vậy hiệp 1 chỉ có một vài tình huống đáng chú ý. Cho tới đầu hiệp 2 đội tôi đã dồn ép đối phương khiến cho đội bạn có những sai lầm xảy ra. Khi thủ môn ném bóng lên đã bị tiền đạo đội tôi ngăn lại và qua một vài đường chuyền cơ bản bóng đã gọn ghẽ nằm trong lưới đội bạn nhờ pha dứt điểm cổ vũ lỗi. Trận đấu đã được đưa về vạch xuất phát ở phút thứ 63. Nhưng ngay sau đó ở tình huống giao bóng, Messi của đội bạn có một pha chuyền bóng vượt tuyến cho cái ông này tên là gì đấy tôi cũng không biết đọc. Nhưng thực sự đây là một pha bóng rất nguy hiểm, may mà thủ môn Zion đã chơi tốt. Chưa kết thúc ở đó, đội bạn vẫn liên tục ra sức hấp xin tôi. May mà hàng thủ tôi đã đứng vững trong những tình huống nguy hiểm cuối trận này. Và kịch tính của trận đấu được đẩy lên cao trào hơn bao giờ hết khi ở những phút bù giờ, đội tôi được hưởng một cuộc phạt góc người thực hiện là Sờ Tây Rừng. Anh ta treo bóng vào trong, Ilsi đưa bật cao lên đánh đầu nhưng bóng lại đi đúng vị trí của thủ môn Ellison. Trận hòa này đồng nghĩa với việc đội tôi lại một lần nữa mất tấm vé lên chơi ở Tier 1 và đành ngậm ngùi hướng tới mục tiêu bảo vệ tấm vé ở Tier 2. Lại giống như mùa giải trước, tôi cần kiếm thêm 2 điểm nữa cho 2 lượt trận cuối cùng để giữ lại tấm vé ở Tier 2. Liệu điều đó có xảy ra không hay là tôi sẽ bị đẩy xuống Tier 3 đây? Tất cả sẽ được quyết định ở 2 ván đấu cuối này hoặc chỉ là một ván duy nhất nữa thôi. Ôi, lần này tôi lại gặp được một người bố nữa. Nhưng người bố này khá thân thiết khi có tên là Việt Nam, một cái tên rất là đẹp và ý nghĩa. Nhưng bù lại thì 5 trận gần đây của họ không hề đẹp với chỉ duy nhất 1 trận thắng và 4 trận thua. Điều này sẽ khiến tôi tự tin hơn khi bước vào trận đấu. Đây là cơ hội gần như là tốt nhất cho tôi giữ lại tấm vé chơi ở Tier 2. Cơ hội đầu tiên dành cho đội bạn khi họ có một pha đá phạt ở điểm giữa sân của đội tôi. Bóng được chuyển ra đáy biên, sau đó một pha chuyền vào. Phía trong Sana đã bật cao lên đánh đầu ghi bàn mở tỷ số cho đội bạn. Khó khăn lại chồng chất khó khăn rồi đây. Ở phút thứ 36 của trận đấu, đội tôi có một pha phối hợp rất ăn ý và cú sút cũng rất đẳng cấp. Người thực hiện cú sút này là Vũ Lỗi. Bóng bay vào một góc mà gần như không có thủ môn nào cản nổi. Tỷ số được quân bình là 1-1 cho anh Sian. Sau đó đội bạn thực hiện một pha giao bóng. Và thứ quái quỷ gì đang xảy ra ở trước mắt tôi đây? Liên tục là những pha phối hợp khiến cho tôi hoa mắt và đến cả thủ môn Zion cũng không bắt nữa mà đứng đấy giơ tay chịu chết. Thực sự pha phối hợp này đúng như kiểu theo hoa dệt gầm đấy. Có trời đỡ được. Nhưng phương châm là không chịu thua số phận, đội tôi liền có một pha đáp trả bằng một pha tấn công biên ngay sau pha giao bóng. Và người kết thúc lại là Vũ Lỗi. Cú sút rất tốt và tỷ số được quân bình 2-2. Thấy trận say như trong chóng không biết đâu mà lần. Như vậy hiệp 1 kết thúc mà không bên nào có lợi thế cả. Sang đầu hiệp 2, đội tôi có một pha tấn công. Bóng được chuyển hết từ cánh phải sang cánh trái và tâm điểm là Tajemi. Khi anh ta có 2 cú sút liên tiếp nhưng bóng đều đi không vào lưới. Hai đội này rất thích ăn miếng trả miếng. Khi ngay sau đó là câu trả lời của đội bạn và lại là Khứa Haaland một mình một bóng đi thẳng về khung thành đội tôi, xong tung ra một cú sút không thể cản phá. Tỷ số lại là 3-2. Đội tôi tiếp tục một lần nữa bị đưa vào thế bám đuổi trong trận đấu này. Đây là một tình huống cấp bách nên tôi đã thực hiện những quyền thay đổi người cần thiết để gia tăng sức tấn công. Sau đó đội tôi tiếp tục thực hiện pha giao bóng sau bàn thua. Bóng lại được chuyển ra biên một lần nữa và lần này là Sờ Tây Rừng căng ngang vào. Tajami có một tình huống xử lý rất tốt khi kéo bóng để loại hậu vệ đội bạn và tung ra cú sút quyết đoán ghi bàn thắng quân bình tỷ số 3-2. Đây có lẽ là trận đấu căng thẳng nhất trên Tier 2 của tôi, khi hai đội liên tục ghi bàn vào lưới nhau và đưa trận đấu về vạch xuất phát. Cuối cùng trận đấu kết thúc với tỷ số là 3-2, đồng nghĩa với việc tôi phải bước vào trận đấu sinh tử của giải đấu Tier 2 này. Trận đấu cuối cùng này tôi cần ít nhất 1 điểm để ở lại, còn nếu thua thì tự dắt xuống Tier 3, về đúng lại với vị trí mà mình thuộc về. Không loằng ngoằng nữa tôi sẽ vào trận luôn. Và đối thủ lần này có tên là Arsenal, biệt danh là Phấn Đào. Nhưng họ đang có chui uy 5. Liệu đây có phải là đội tuyển sẽ dập tắt đi ước mơ nên Tier 1 của tôi hay không? Ngay phút thứ 4 của trận đấu, đội tôi có một pha tấn công rất nguy hiểm nhưng ở tình huống này Tajemi đã hơi vội vàng khi dứt điểm từ khá xa và bị thủ môn đội bạn bắt lại một cách dễ dàng. Tình huống ngay sau đó Vũ Lỗi lại có một cơ hội rất tốt, nhưng pha đẩy bóng cuối cùng lại hơi dài. Có lẽ đội tôi đang bị tâm lý đè nặng khi những pha xử lý cuối cùng đều chưa theo ý muốn. Đây là một tình huống tương tự khi quá trình đưa bóng tới khung thành của đội bạn là rất tốt, nhưng cú sút cuối cùng lại đi chệch khung thành hàng chục mét. Lúc này tôi rất là sốt ruột rồi khi từ đầu trận đến giờ đội tôi có một thế trận rất tốt, cơ hội cũng rất nhiều nhưng bàn thắng thì lại chưa có. Nhưng có vẻ đội bạn biết rằng đội tôi đang gặp khó khăn nên thủ môn đội bạn đã chuyền bóng vào thẳng chân Tajemi. Sau đó Tajemi thực hiện đường căng ngang và cho Vũ Lỗi. Lần này thì khung thành đã bỏ trống nên không có sai lầm nào xảy ra. Vũ Lỗi đã ghi bàn thắng mở tỷ số cho anh Sian.
Lại một lần nữa ngay sau pha giao bóng, đội bạn thực hiện một pha tấn công nhanh. Ronaldo chuyển bóng xuống đáy biên cho ai đó. Sau đó ai đó cắt vào trong cho Ronaldo, anh bày bật cao nên đánh đầu, nhưng bóng không đi vào lưới. Tỷ số vẫn được giữ nguyên là 1-0 nghiêng về cho đội tôi. Tại phút thi đấu chính thức cuối cùng của hiệp 1, Zion có một pha phát bóng mạnh lên phần giữa sân. Trong pha không chiến, Tajemi đã giành được chiến thắng và đánh đầu ngược xuống cho Vũ Lỗi. Thấy thủ môn đội bạn băng lên cao, Vũ Lỗi liền thực hiện một pha bấm bóng. Bóng từ từ lăn vào lưới nâng tỷ số lên 2-0 ngay trong hiệp 1 cho anh Sian. Ngay đầu hiệp 2, đội tôi đã có một pha tấn công, lại là Sturgeon ở biên cất bóng vào cho Tajemi đánh đầu, nhưng lần này đã bị thủ môn đội bạn cản lại. Sau đó đội tôi và đội bạn cùng thực hiện mỗi bên là 5 quyền thay đổi người cùng một lúc. Tới tầm này thì các bố đều chơi tất tay hết rồi. Tới phút 64 của trận đấu, đội tôi có một quả đá phạt góc. Ilsanur đã không chiến thắng được trong pha không chiến, nhưng bóng lại quay trở về với đội tôi. Lần này là liên tục những pha phối hợp đỉnh cao của bộ ba Kim, Vũ Lỗi và Gia Càn Bát. Người dứt điểm cuối cùng là Gia Càn Bát, bóng đi chệch cột dọc trong gang tấc. Nhưng thực sự cú sút này ở trong tư thế rất khó, nếu là một đường căng ngang vào thì có lẽ bàn thắng thứ 3 đã tới với anh Sian. Tới phút 77 của trận đấu, đội bạn có một pha tấn công và biến số đã xảy ra khi hậu vệ đội tôi đã phạm lỗi với Son Heung-min của đội bạn ở trong vòng cấm và phải chịu một cuộc penalty. Người thực hiện là Ronaldo nhưng cú sút đã bị Zion cản phá lại. Ở mùa giải năm nay, Zion liên tục cản phá được 2 đến 3 của penalty chính xác. Một phong độ quá tuyệt vời, anh ta xứng đáng MVP trận này. Như vậy đội tôi đã giành chiến thắng 2-0 và giữ được tấm vé ở lại Tier 2 lần thứ 2 liên tiếp, nhưng cũng là lần thứ 2 tôi thất bại trong việc lên chơi ở Tier 1. Thực sự lên được Tier 1 rất là khó. Đúng như trong lời đồn, nhưng tôi cũng sẽ không bỏ cuộc. Tuyệt quá, thế mới là hảo hán chứ. Tôi vẫn sẽ làm thêm một clip nữa về chủ đề leo răng lên Tier 1. Người ta bảo quá tam ba bận mà. Nếu như lần sau tôi vẫn không thành công thì có lẽ content này sẽ kết thúc ở đây. Như vậy muốn biết được tôi có thành công hay không thì hẹn anh em hãy cùng đón chờ clip sau của tôi nhé. Còn bây giờ clip này sẽ kết thúc ở đây. Chúc anh em có thật nhiều sức khỏe. Bye bye. Subscribe vào YouTube này, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok.